Vâng, em xin chào các bác đã quay trở lại kênh Nhất Long Audio Hà Nội, cơ sở 3. Video ngày hôm nay em xin gửi tới các bác một đôi loa của hãng JBL. Em mang model là L80T. Các bác có thể thấy trước màn hình đây, vật vân gỗ rất là đẹp. Và có nhìn rất là nhìn rõ các bác nhé, rất là sáng bóng. Kết hợp bass là 25 cm. Em xin phép các bác quay lại gần hơn để cho các bác nhìn rõ hơn và chi tiết hơn về đôi loa này. Và vân gỗ màu vàng rất là đẹp. Em quay qua video thì nó sẽ bị mờ nha các bác nhé, bác thông cảm cho em. Thì ở cuối video đã ghép ảnh của đôi loa này. Ở phần cuối video các bác gắn lại thì một chút thời gian để sẽ có thể là xem hết video. Em sẽ quay lần sau cho các bác thấy đôi loa này. Model là L80T cho các bác nhé, rất là đẹp. Phần vân gỗ rất là chắc chắn. Sau đây xin tăng volume cho các bác thưởng thức chất âm. Sao vẫn còn mưa rơi. Sao hãy nói về cuộc đời khi tôi không còn nữa, sẽ lấy được những gì về bên kia thế giới, ngoài trống vắng mà thôi. Thủy ơi và tình ơi, như loài chim bói ca trên cọc nhọn trăm năm, tôi tìm đời đánh mất trong vũng nước cuộc đời, trong vũng nước cuộc đời. Thủy ơi và tình ơi, đừng bao giờ em hỏi vì sao ta yêu nhau, vì sao môi anh nóng, vì sao tay anh lạnh, vì sao thân anh run, vì sao chân không vững, vì sao và vì sao. Hãy nói về cuộc đời, tình yêu như lưỡi dao, tình yêu như mũi nhọn, êm ái và ngọt ngào, cắt đứt cuộc tình đầu. Thủy bây giờ về đâu?
giờ em hỏi vì sao ta yêu nhau, vì sao môi anh nóng, vì sao tay anh lạnh, vì sao thân anh run, vì sao chân không vững, vì sao và vì sao. Hãy nói về cuộc đời, tình yêu như lưỡi dao, tình yêu như mũi nhọn, êm ái và ngọt ngào, cắt đứt cuộc tình đầu. Thùy bây giờ về đâu, Thùy bây giờ về đâu, anh là chim bói cá, em là bóng trăng ngà, chỉ cách một mặt hồ mà muốn chung chia xa. Thùy bây giờ về đâu. Vâng, các bác quan tâm đến sản phẩm bên em thì liên hệ qua hotline là 035 44 508 thì bên em có thể là hỗ trợ các bác. Và các bạn ở gần có thể qua địa chỉ là ngõ 14 Mễ Trì Hạ, số nhà 147, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội để có thể là đến xem trực tiếp đôi loa này và có thể là đến xem và có thể nghe được giọng âm thanh trực tiếp. Sau đây xin kết thúc clip tại đây, hẹn tất cả các bác trong những clip sau.